Giữa tâm điểm những ồn ào về mối quan hệ rạn nứt tại Anfield, huấn luyện viên Arne Slot đã đưa ra tuyên bố đanh thép nhằm khép lại vụ việc. Chiến lược gia người Hà Lan nhấn mạnh Liverpool đã đi bước tiếp và khẳng định tầm quan trọng của Salah bằng hành động khi tung anh vào sân đầu tiên trong trận gặp Brighton. Hành động quan trọng hơn lời nói. Cậu ấy đã trở lại đội hình và giờ đang tập trung tối đa cho chiến dịch AFCON cùng đội tuyển Ai Cập, Slot chia sẻ. Ông cũng từ chối thảo luận sâu hơn về tương lai dài hạn của vua Ai Cập tại Liverpool trong thời gian này, nhằm giúp học trò giữ tâm lý thoải mái nhất cho giải đấu quốc tế.